Xin chào mọi người, và đây sẽ là chuyên mục review board game. Nhân vật chính trong tập ngày hôm nay, đây chính là Đại Việt Kỳ Nhân. Đại Việt Kỳ Nhân là một dự án mang lịch sử đi vào lòng giới trẻ. Và đây là một dự án phi lợi nhuận với mong muốn phát triển rộng rãi lịch sử Việt Nam. Theo như các bạn đã biết thì lịch sử Việt Nam là sự rất hào hùng và nó là một điều rất đáng để chúng ta tìm hiểu. Đại Việt Kỳ Nhân chính là một dự án sẽ giúp các bạn làm được điều đấy. Nhà phát hành là FM Studio. Trong này sẽ có 100 thẻ bài với hai mức độ chơi là dễ và khó. Có thể chơi 2 hoặc là 4 người trong khoảng từ 20 đến 30 phút và độ tuổi từ 11 tuổi trở lên, hoặc là bất kỳ lúc nào các bạn có niềm đam mê với lịch sử. Vậy thì bây giờ mình sẽ nêu lên những ý kiến nhận xét của mình về tựa game này. Đầu tiên là về ưu điểm. Thì các bạn có thể thấy là họa tiết trên cả vỏ bài và trên các thẻ bài đều là những cái họa tiết mang đậm cái bản sắc văn hóa dân tộc. Đây là họa tiết rồng thời Lý, những cái đường nét rất là uyển chuyển và mềm mại. Kể cả về phông chữ nó cũng mang những cái nét truyền thống nữa. Ngoài ra thì đây là một dự án lịch sử, vậy nên những thông tin trong này đều chuẩn xác. Và nó có một điểm đặc biệt, đấy chính là những thông tin này không chỉ bao gồm chính sử mà còn có cả giả sử và những cái điển tích, điển cố liên quan đến những nhân vật lịch sử. Và những cái điều này rất là thú vị, có thể khiến cho những người mới chơi hoặc là chưa thực sự hiểu rõ về lịch sử có thể thấy yêu thích bộ môn này hơn. Ngoài ra thì những cái đồ họa và nét vẽ ở trong tựa game này nó cũng rất là đẹp và mang những cái tính văn hóa rất là cao. Có một điểm thú vị đấy chính là với mỗi một nhân vật lịch sử thì trang phục này, họa tiết phía đằng sau nó sẽ nói lên được thời đại. Những cái điểm đặc biệt về nhân vật lịch sử đấy nó cũng phản ánh được phần nào địa vị của họ ở xã hội lúc bấy giờ. Ngoài ra thì nó cũng thể hiện những cái câu chuyện mà ở trong cái phần thông tin này có đề cập đến. Đấy là những ưu điểm của tựa game này. Và mình thấy là với những cái ưu điểm này thì Đại Việt Kỳ Nhân rất là phù hợp để mà kết hợp giảng dạy bộ môn lịch sử, không chỉ là ở trong trường mà còn có thể là cùng tìm hiểu ở ngoài đời chẳng hạn, ví dụ như thế. Mình sẽ lấy một ví dụ cụ thể để các bạn có một cái nhìn trực quan hơn về cái thông tin và minh họa hay là bài từ này. Ví dụ như về một danh tướng Nguyễn Trích chẳng hạn, thì trong cái thẻ nhân vật vẽ thì có một đặc điểm các bạn có thể nhìn thấy, đó chính là có đằng sau ông có những cái chú chim bồ câu. Đó, bởi vì điều này xuất phát từ một cái sở thích, đó chính là ông thông minh, am hiểu địa lý và còn có một cái thú vui đấy là nuôi chim bồ câu. Và cái việc ông nuôi chim bồ câu này không chỉ là một thú vui mà nó cũng giúp ông lập được nhiều chiến công hiển hách. Bởi vì các bạn biết là ngày xưa phương tiện trao đổi thông tin này chính là bồ câu đưa thư. Và đây cũng chính là một điều rất là đặc biệt của vị tướng Nguyễn Trích này. Hay như là một ví dụ khác về quốc công tiết chế Trần Hưng Đạo, thì trong cái thẻ thông tin này nó có một đoạn như sau. Năm 1285, ông lãnh đạo quân sĩ phá tan quân Nguyên trong các trận Hàm Tử, Trương Dương, Trường Yên và Vạn Kiếp. Vậy thì trong thẻ bài này nó cũng sẽ thể hiện được những trận đánh nổi tiếng của ông trên một cái phần lược đồ nho nhỏ thì trên hình ảnh của nhân vật. Các bạn có thể thấy rõ là nếu mà các bạn biết về lịch sử thì những cái hình minh họa này nó sẽ giúp ích rất nhiều trong quá trình chơi trò chơi. Điều này sẽ giúp các bạn dù không biết thông tin đó chính xác là như thế nào thì cũng có thể đoán ra được nhờ thông qua hình ảnh. Mặc dù vậy thì bộ game này cũng sẽ còn có một vài điểm mà mình cảm thấy là chưa ưng ý lắm. Ví dụ như là cái hộp trông nó không được chắc chắn lắm. Về cái vấn đề bảo quản thẻ bài thì mình nghĩ là nó sẽ không có hiệu quả cao. Và đặc biệt là thông tin chưa đầy đủ. Ví dụ như là nó sẽ bị chìm như thế này, hoặc là chưa có giới hạn thời gian người chơi. Ngoài ra thì các lá bài, các bạn có thể nhìn thấy là mặt sau của các lá bài màu nó không được thống nhất. Tức là nó sẽ có rất nhiều màu này và mình không hiểu đây có phải là dụng ý của nhà sản xuất hay không để phân biệt các lá bài với nhau. Nhưng mà thực sự là nó không phải là phân ra thành hai màu đâu mà nó là rất là nhiều màu ấy. Và cái này mình nghĩ là cũng có thể là do nhà phát hành in làm nhiều đợt nên xảy ra những cái sai sót về màu này. Nhưng mà ở đây nó có những cái
thiên trắng, xong rồi có những cái lá bài nó ngả vàng. Cả về đằng trước cũng vậy, cũng có những cái những cái thẻ bài nó thiên màu trắng, và những thẻ bài nó bị ngả sang màu vàng. Cái thứ hai nữa là thông tin nó không thống nhất trên hai lá bài. Còn một vấn đề nữa mà mình cần phải góp ý cho Đại Việt Kỳ Nhân, đó chính là về phần thông tin giữa các lá bài. Đối với những người yêu thích lịch sử thì họ sẽ không gặp vấn đề gì khi mà một thẻ là Thánh Gióng, một thẻ là Phù Động Thiên Vương, hay là một thẻ là Trần Hưng Đạo và một thẻ là Trần Quốc Tuấn, Hưng Đạo Đại Vương. Thì cái vấn đề này nó cũng không có gì là quá là lớn cả, nhưng mà nó sẽ khiến cho những cái người mà muốn tìm hiểu lịch sử chưa nắm rõ đấy sẽ cảm thấy là thông tin nó có vấn đề và sẽ cảm thấy là bị thiếu thông tin chẳng hạn. Thì mình nghĩ là về vấn đề này thì Đại Việt Kỳ Nhân nên thay đổi, tức là cho cả hiệu cả tên, hoặc là để cho nó đồng nhất một chút. Thế nên là đây là một game lịch sử, mình phải công nhận đó là một dự án rất là có ý nghĩa, nhưng mà là bởi vì do cách chơi, luật chơi khiến cho nó có một chút nhàm chán. Và nếu như mà bạn không thật sự yêu thích lịch sử thì điều này sẽ rất dễ khiến cho bạn nản và muốn ngừng chơi giữa chừng. Về cái điều này thì mình nghĩ là Đại Việt Kỳ Nhân nên kết hợp cùng với các tiết học lịch sử thì nó sẽ hay hơn là chơi riêng lẻ. Cơ chế chơi của Đại Việt Kỳ Nhân rất là giống một trò chơi dân gian của Nhật Bản, đấy chính là Karuta. Vậy nên là về độ phổ biến thì nó không được phổ biến bằng. Chính vì thế nên là mình nghĩ là Đại Việt Kỳ Nhân nên có những cái luật chơi bổ sung, hoặc là luật chơi thay đổi theo một cái hướng nó thú vị hơn một chút, để những người mà muốn tìm hiểu lịch sử thì họ sẽ có hứng thú hơn với điều đấy. Về điều này thì mình nghĩ là game này là một game đối kháng giữa hai đội hoặc là hai người chơi, nhưng mà mình cũng có thể thay đổi và chơi một chút, trở thành ví dụ như là đố vui có thưởng chẳng hạn. Nó sẽ được áp dụng trong những cái buổi hội họp, nó sẽ thú vị hơn, vui hơn, và cũng giúp mọi người tìm hiểu lịch sử nó dễ dàng, gần gũi hơn nữa. Vậy theo mình thì Đại Việt Kỳ Nhân là một tựa game về lịch sử mang tính giáo dục và rất được mọi người chào đón. Vậy thì theo mình thì đây là một tựa game rất đáng để các bạn quan tâm và sở hữu nó, bởi vì nó thực sự rất là ý nghĩa và mang tính giáo dục cao. Có những ưu điểm và nhược điểm như vậy thì mình sẽ chấm cho tựa game này là khoảng 8/10 điểm. Và trên đây là những đánh giá, nhận xét và ý kiến riêng của mình về tựa game Đại Việt Kỳ Nhân. Không biết các bạn có suy nghĩ gì về tựa game này không nhỉ? Vậy thì hãy để lại comment cho chúng mình nhé. Và cùng đón chờ những video review tiếp theo của Kboard Game nhé. Bye bye!